Tiên xin chào mọi người đang xem kênh Diệu Anh TV nha. Hôm nay mình sẽ ăn canh sườn bò hầm của mẹ chồng. Với lại mình có fix thêm một ít bánh gạo của Hàn Quốc, mà cái loại này là loại dài giống như bánh canh bên Việt Nam mình vậy đó mọi người, cộng bún bò Huế á. Cái này được làm từ lúa mì nha. Đây. Bây giờ mời mọi người ăn với Tiên nha. Mình sẽ ăn kèm với lại củ cải và thịt bò á, thì mình sẽ chấm với lại cái nước sốt này. Cái nước sốt này á là được nấu từ nước tương của Hàn Quốc nè, tỏi, đường, giấm, nói chung là nấu với một cái liều lượng nhất định đó mọi người, thì nó sẽ không có mặn quá mà nó cũng không có chua, không có ngọt, nó vừa ăn ngon lắm. Bây giờ mình sẽ lấy cái sườn này mình chấm với lại cái nước chấm này mọi người xem nha. Nè, là lần nữa nè, nãy chưa chấm giờ chấm nè. Miếng thịt nó mềm, chấm cái nước chấm này nó ngon, nó vừa ăn chua chua ngọt ngọt mặn mặn. Nó ngon. Cải thảo nè, nấm kim châm, đúng là kim châm thiệt luôn, nó mỏng còn hơn lửa lam nữa. Kim chi cờ cờ, cái này là cũng ngoài quán luôn. Ngoài quán là mình bán cái món này với lại kim chi này và 2 món phụ nữa là 3 món. Nó giòn. Kim chi vừa chín tới đó mọi người, nó giòn chua chua đã thiệt. Hấp miếng nước coi. Kim chi mà mọi người để chua quá ăn ngon, mà không chua cũng không ngon lắm, nó phải vừa thì nó mới đã. Cái nước nó ngọt. Đây, mình sẽ ăn vài cọng bánh gạo nha. Cọng này y chang như là cọng bún bò Huế vậy. Cái này là mình để thêm miếng sả với miếng tỏi và sa tế rồi vô, đó là thành bún bò Huế luôn. Thì miếng rau thơm rồi nữa. Cái cọng này nó dai. Dai dai mà mềm mềm ăn đã lắm mọi người. Cái cọng gì mà dai dai mềm mềm ta. Cái này mà ăn mùa đông với trời mưa là trời ơi ngắt ngay luôn. Ngắt ngay con gà tây.
Để múc miếng nước ra. Cái này là sườn bò Mỹ á mọi người. Sườn bò Mỹ thì nó rẻ hơn sườn bò Hàn Quốc chuẩn. Ở Hàn Quốc này mà ăn thịt bò chuẩn Hàn đắt tiền lắm. Nó mắc gấp đôi thịt bò Mỹ với Úc luôn mà. Mà công nhận là nó ngon hơn mọi người. Thịt nó mềm, nó ngon hơn. Nhưng mà cái này cũng ngon. Cái này là giống như là mình nhập, giống như là nó còn tươi á, đúng không? Chấm rồi. Làm một miếng kim chi thứ hai. Mình phải công nhận luôn á là mình đã từng đi rất là nhiều quán ăn kim chi củ cải rồi. Mấy cái quán mà bán canh sườn bò rồi canh thịt heo, nói chung là mấy loại thịt đó mọi người. Mà không có quán nào mà kim chi nó ngon như của mẹ chồng mình làm. Không biết tại sao luôn, không phải là quán nhà mà mình khen luôn á. Ôi miếng sườn. Một tô canh sườn bò của quán mẹ mình bán á, là 2 cái miếng sườn như vậy nè mọi người. Một miếng sườn ngắn, một miếng sườn dài với lại 2 cái cùi lẳng là 10.000 won, 200.000 tiền Việt Nam. Rất là rẻ đúng không? Thêm một dĩa kim chi củ cải với 2 món phụ nữa. Mới mấy ngày trước ở bên đây nè mọi người, xảy ra một cái vụ tai nạn liên hoàn luôn trên đường cao tốc. Lý do là tại vì trời mưa á, cho nên là nó đóng băng. Trời mưa mà gặp thời tiết lạnh quá, nó không chảy nước được, nước có động nên thành băng luôn. Mà mọi người biết rồi đó, băng thì nó trơn cỡ nào. Những cục nước đá ở nhà mình uống mà mình đụng vô mình còn thấy trơn mà đúng không? Thì trên đường cao tốc nữa thì xe nó chạy tốc độ là phải trên 80 đúng không? Nó chạy nhanh quá rồi mà nó trượt ra. Thì những chiếc xe đằng sau nó nói đuôi mà nó thắng đâu kịp đâu, tại vì đang chạy tốc độ nhanh nữa. Chứ đường cao tốc mình phải muốn dừng là mình dừng đó mọi người. Vậy là cứ nói đuôi nhau đâu tầm mấy chục chiếc gì đó. Chết mấy người, nói chung là một tai nạn rất là lớn luôn. Mà cách đó tầm vài phút sau, ở bên kia đường lại xảy ra thêm một vụ tai nạn đó mọi người. Đó là 2 vụ dính chùm với nhau luôn, quá trời quá đất luôn. Cho nên là ở Hàn Quốc này mà mùa đông lái xe rất là nguy hiểm. Tại vì đường nó nhiều khi mình không biết nó trơn á mọi người. Tuyết nó đóng á, trơn là trời ơi, dễ lắm. Năm nào hình như là năm nào cũng có mấy vụ tai nạn giống gì chứ á.
Ngày qua Tiên nghe nói là có bạn nào comment á mà nói là dạo này bên Việt Nam thịt heo nó mắc hơn thịt bò phải mọi người. Chắc là mình nghĩ nó nói đùa thôi chứ dễ gì mà thịt heo mắc hơn thịt bò được. Cho nên kinh nghiệm của mình rút ra được đó nha. Không biết mọi người thấy đúng không? Là lúc người ta nuôi heo mình đừng có nuôi. Người ta nuôi nhiều quá, giá nó rẻ lắm, mình đừng có nuôi theo vậy. Chừng nào mà dịch bệnh xảy ra hoặc là cái gì xảy ra mà heo chết, lũ lụt đó, xong rồi heo chết á, lúc đó mình bắt đầu nuôi là mình sẽ không có lỗ mà có lời, tại vì heo đắt. Cái gì mà đại trà quá thì nó không có còn được cái giá trị nữa mọi người. Mấy chỗ khác không biết sao chứ giờ chỗ cái vùng của Tiên ở á, cái vùng mà nhà quê ngoại Tiên á, là bây giờ nuôi heo không có lời. Bây giờ mới lời nè. Hồi đợt rồi mấy dịch heo bệnh nhá mọi người, ta bể nợ nhóc hết trơn luôn, mấy tỷ không. Tại vì người ta nuôi nhiều lắm, một lần là mấy trăm con lận, cho nên bể ra một phát là mấy tỷ rồi, xong rồi đi luôn. Cái cọng này là Tiên mua trên mạng á. Ai mà muốn làm bánh canh hoặc là nấu bún bò Huế mua cọng này ăn cũng ngon lắm mọi người, dai cực kỳ luôn, tại vì nó làm bằng bột mì á. Ngon. Nước nó ngọt nữa, quá trời ngon. Nãy giờ ăn quá trời ăn, quên ăn kim chi luôn. Bắt đầu cảm thấy no rồi đó mọi người. Dạo này bên Việt Nam á, gần Tết rồi nhiều drama quá hay mọi người, hết đầy phổi luôn. Nhất là cái vụ Jack với lại KCM á. Cho nên ngày nào cũng có drama để hết. Mình á thì không có nghe nhạc của Jack với lại KCM nhiều, nhưng mà cũng có biết
Nói chung là mình cũng hóng hớt showbiz dữ lắm, cho nên là những bài nhạc nào mà hot mới thì mình đều biết hết. Thì sau một thời gian hóng drama thì mình thấy là thấy tội nghiệp cái anh bạn ca sĩ Jack này ha, chạy show liên tục mà sáng tác nhạc rồi hát cho nó nghe còng xương sống cống xương sườn luôn mà không có tiền. Mà anh bạn này nói chung là tại vì mình không phải là người trong cuộc, mình không biết làm sao chứ phải tiên mà ai ăn hiếp mình gì chắc mình bùng nổ lên, mình công khai cho cả thế giới đều biết luôn đó mọi người. Cái nào cái đấy phải rõ ràng, công sức của mình làm ra là mình không bao giờ chịu thua được, cho nên nếu như mình làm chắc mình nghĩ là mình sẽ phát điên lên thì mình sẽ công bố hết luôn á. Đó là cái suy nghĩ của mình thôi, còn chủ nhân thì trong người trong cuộc thì không biết sao. Nói chung là nhiều khi có cái nội tình gì mình còn không biết được. Trời ơi, bắt đầu thấy no rồi đó. Lớp nào ba cái thịt bò này nè, rồi ba cái cọng mì này nữa. Nó no, nãy giờ ăn không biết mấy cọng rồi nữa. Bên Việt Nam mình thì thịt bò của Việt Nam với thịt bò của nước ngoài thì người ta chuộng cái nào hơn mọi người ha, với lại cái nào đắt hơn. Nhưng mà mình nghĩ là mình nên ủng hộ hàng Việt Nam hơn, tại vì thịt bò nuôi ở quê của mình đó thì nó sẽ tươi và ngon hơn là thịt bò nhập. Thịt bò nhập vô thì nó phải đông đá rồi, cho nên là mình cứ ăn thịt bò của Việt Nam là ngon và chất lượng nhất. Không biết thịt bò bên Việt Nam mình nhiêu ký ha, bên này cũng đắt lắm mọi người. Wow, ngon quá là ngon luôn. Nãy giờ mình ăn hình như là 5 cây sườn rồi đó mọi người, 5 cây sườn rất là no luôn. Bình thường người ta chỉ ăn 2 cây thôi là no lắm, mà mình còn ăn thêm 5 cây và những cái cọng mì này nữa. Với lại giờ này bây giờ là mình sẽ không ăn no quá, mình ăn vừa phải thôi thì nó sẽ tốt cho dạ dày của mình hơn. Cảm ơn mọi người đã xem video nha. Hôm nay Tiên quay tới đây thôi. Tạm biệt mọi người, đăng ký, nhấn chuông, like và comment ủng hộ cho kênh Dạ Quang TV. Cảm ơn.